McLaren Senna là mẫu hypercar thứ 3 gia nhập gara của ông Vũ, bên cạnh Bugatti Veyron và Porsche 918 Spider. Chiếc McLaren Senna thứ 2 tại Việt Nam vừa gia nhập vào gara của ông Đặng Lê Nguyên Vũ. Được đưa về Việt Nam vào giữa tháng 3 năm 2022, Senna là mẫu xe đắt nhất của thương hiệu Anh Quốc tại thị trường trong nước. Đây cũng là mẫu siêu xe thứ 2 từ thương hiệu McLaren xuất hiện trong gara của ông Vũ. Trước đó ông từng sở hữu một chiếc McLaren 650S Spider nhưng đã bán. McLaren Senna cũng là mẫu hypercar thứ 3 gia nhập gara của ông Vũ. Sau chiếc Bugatti Veyron được mua vào năm 2018 và chiếc Porsche 918 Spider được mua vào đầu tháng này. So với chiếc đầu tiên thuộc sở hữu của doanh nhân Hoàng Kim Khánh, chiếc Senna thứ 2 tại Việt Nam sở hữu phối màu trắng đỏ chủ đạo ở ngoại thất, kết hợp với những chi tiết làm bằng sợi carbon như lít cản trước, nắp capo, ốp sườn, cánh gió sau. Phối màu này lấy cảm hứng từ chiếc xe đua F1 McLaren MP4/4 đã giúp huyền thoại Ayrton Senna giành chức vô địch thế giới vào năm 1988. Trong khi đó nhiều chi tiết được điểm xuyết bằng màu xanh lá, xanh dương và vàng, gợi nhớ đến quốc kỳ Brazil, quê hương của tay đua huyền thoại Ayrton Senna. 41 chiến thắng tại 17 trường đua khác nhau của Ayrton Senna được liệt kê trên nền màu đỏ, điểm xuyết bằng chữ ký màu trắng. Nguyên bản, chiếc Senna này mang màu trắng ở ngoại thất và thuộc sở hữu của Robbie Dixon, một kỹ sư người Canada. Đây là chiếc Senna thứ 154 trong 500 chiếc được sản xuất. Hãng xe Anh Quốc phát triển 2 hệ thống ống xả khác nhau cho Senna để phù hợp với từng thị trường. Loại 3 ống xả với một bộ tiêu âm để giảm thiểu tiếng ồn được phân phối tại thị trường châu Âu, trong khi loại 2 ống xả dành cho thị trường ngoài châu Âu với tiếng po to hơn. Ra mắt cuối năm 2017, McLaren Senna thuộc dòng Ultimate Series và là mẫu xe kế nhiệm chiếc hypercar McLaren P1. Dựa trên nền tảng của 720S, Senna được phát triển để trở thành mẫu xe tốt nhất trên đường phố và cả đường đua. Senna có thiết kế không dữ dằn như P1 do mang hơi hướng đường phố nhiều hơn là đường đua. Đầu xe có các hốc hút gió với các khe gió dạng vỏ sò có khả năng đóng mở tự động nhằm điều tiết tính khí động học cho xe. Xe được sản xuất thủ công với số lượng giới hạn 500 chiếc. Ở phiên bản tiêu chuẩn, Senna có giá khoảng 1 triệu đô la Mỹ. Chiếc Senna của ông Vũ còn sở hữu tùy chọn ốp cách nhiệt động cơ bằng vàng do bộ phận MSO cung cấp, có giá lên đến 30.000 đô la Mỹ, mang đến khả năng tản nhiệt nhanh, giảm áp lực cho động cơ. McLaren Senna được trang bị động cơ V8 đặt giữa, dung tích 4.0 lít tăng áp kép, sản sinh công suất 789 mã lực và mô men xoắn cực đại 800 Nm. Đi kèm hộp số bán tự động 7 cấp DCT và hệ dẫn động cầu sau, mẫu hypercar Anh Quốc có thể tăng tốc không lên 100 km/h trong 3 giây, trước khi đạt tốc độ tối đa 335 km/h. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.